của các thế hệ cha ông trong việc mở đường huyền thoại Chí Minh để chi viện cho chiến trường miền Nam đấu tranh thống nhất đất nước. Tiếp nối dòng chảy hào hùng đó, các thế hệ trẻ ngày nay có về vai trách nhiệm của mình để tiếp tục xây dựng nhiều công trình mới hiện đại mang tầm vóc quốc tế, đáp ứng nhu cầu dần với 4 viên mỗi ngày, rồi 2 phần. Bán rộng khắp ở các nhà thuốc trên toàn quốc. Đây cũng là sản phẩm thảo dược chất lượng tốt, danh hiệu đạt chất lượng ASEAN 2020. Ít ngày, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh việc thúc đẩy đầu tư công, triển khai các dự án hạ tầng giao thông trọng điểm sẽ góp phần thúc đẩy tăng trưởng, giải quyết công ăn việc làm, tạo sinh kế cho người dân doanh nghiệp, mở ra không gian phát triển mới, nâng cao giá trị. Và đây cũng là cái lần mà hiếm hoi mà nhân vật nam chính của chúng ta lại là một người rất là hèn nhát. Tức là Mickey thì rất là nhiều phiên bản, mỗi phiên bản một cá tính khác nhau. Nhưng Mickey 17 là nhân vật một với màu xanh. Viên Ngọc Kiên, Đài Tiếng Nói Việt Nam biên tập. Nên chương trình Một Thế Giới Màu Xanh do biên tập viên Ngọc Kiên, Đài Tiếng Nói Việt Nam biên tập và thực hiện. Thân ái chào tạm biệt quý vị và